名人是一个提供有关名人、歌手、演员、音乐家等信息的频道。请点赞、评论、分享、订阅以获取最新信息。感谢您的支持。Triệu Lệ Dĩnh lại cược đúng lần nữa. CCTV chỉ trích phim mới của Dương Mịch và Lưu Thi Thi. Nói rằng phim này là giả tạo và gây mệt mỏi về mặt thẩm mỹ. Các phương tiện truyền thông trung ương chỉ trích phim thần tượng cổ trang lại lừa khán giả và gây nhàm chán về mặt thẩm mỹ. Đồng thời chỉ ra rằng phim mới của Dương Mịch và Lưu Thi Thi mang tính công thức nghiêm trọng. Triệu Lệ Dĩnh mạnh dạn lột xác, trở lại với các tác phẩm như Pizza y và Atiso 20. Được khen ngợi lại dũng cảm bước ra khỏi vùng an toàn, tạo dựng danh tiếng bằng sự chân thành và sáng tạo, chứng minh rằng nghệ có nỗ lực hay không, khán giả đều có câu trả lời của riêng họ. Có vẻ như lần này CCTV đã thực sự quá đủ, đã đăng tải một thông điệp trực tiếp chỉ trích từng bộ phim cổ trang kém chất lượng hiện nay. Thậm chí, những bộ phim truyền hình mới của các ngôi sao nữ nổi tiếng như Dương Mịch, Linh cũng được đưa vào. Hơn nữa, những từ ngữ mà CCTV sử dụng đều cực kỳ sắc bén. Câu nói gây lừa khán giả chỉ khiến người ta mệt mỏi về mặt thẩm mỹ khiến cư dân mạng vỗ tay. Đồng thời, chúng ta phải nói rằng Triệu Lệ Dĩnh cũng là một nữ diễn viên trẻ sinh sau năm 1985. Quả thực đã thắng cược một lần nữa. Ngân hàng Trung ương chỉ trích. Ngày 27 tháng 3. Trang thông tin chính thức của Cơ quan Truyền thông Trung ương đã đăng tải bài viết đánh giá về tình hình sân khấu cổ trang hiện nay. Hepan y với sự tham gia của Lưu Thi Thi. Fox Spirit Machamet với sự tham gia của Dương Mịch và Ste Kutai and Jay Kutai với sự tham gia của Triệu Lộ Tư đều có trong danh sách. Ngay cả những bộ phim truyền hình nổi tiếng gần đây như Liberoka và Wenthewai Gustratum cũng được nhắc đến. Chỉ ra rằng phim cổ trang liên tục được ra mắt, khiến khán giả hoa mắt nhưng độ hot của chúng đang dần giảm sút, không còn như trước. Hơn nữa, hiện nay, một lượng lớn phim cổ trang vẫn chỉ vận hành theo công thức ăn khách. Nói một cách thẳng thắn, họ chỉ cố gắng lợi dụng sự nổi tiếng và làm bất cứ điều gì được ưa chuộng. Nhiều phim thậm chí không có sự thay đổi về dàn diễn viên, khiến mọi người dễ bị nhầm lẫn nội dung khi xem. Xu hướng này chỉ gây ra sự mệt mỏi về mặt thẩm mỹ cho mọi người. Cùng lúc đó, các phương tiện truyền thông trung ương khen ngợi các bộ phim như Người trong hẻm, Hoa Sơn Nở Y và Thành Hoa, cho rằng được làm tốt và đặc biệt hấp dẫn. Tuy nhiên, phim cổ trang đang có xu hướng giảm, không có gì ngạc nhiên khi phim truyền hình ngắn lại có thể chiếm được thị phần. Cách diễn đạt của phương tiện truyền thông trung ương khá hoa mỹ. Vấn đề sản xuất theo dây chuyền là cực kỳ nghiêm trọng, chúng ta phải có thái độ không bao giờ được qua loa. Nếu chúng ta vẫn sử dụng những thứ từ quá khứ, chúng ta sẽ không thể theo kịp khán giả ngày nay. Những lời này của phương tiện truyền thông trung ương thực sự chạm đến trái tim mọi người. Tôi không biết nó bắt đầu từ khi nào. Nhưng mọi người đều tránh xa các bộ phim thần tượng cổ trang. Mỗi khi nhắc đến phim thần tượng cổ trang, trong tâm trí mọi người luôn xuất hiện một số diễn viên giống nhau. Không hề có sự thay đổi nào cả. Ví dụ, Lưu Thi Thi đã phát hành 4 hoặc 5 bộ phim thần tượng cổ trang trong 2 năm. Có lúc nhìn thấy khuôn mặt của Lưu Thi Thi, tôi lại cảm thấy hoang mang, hả? Cô ấy đóng vai chính trong bộ phim nào? Nếu dàn diễn viên vẫn giữ nguyên, mọi người sẽ dễ bị phân tâm và cốt truyện sẽ ít nhiều đọc tóm tắt cốt truyện. Khán giả có thể tự mình tưởng tượng ra cốt truyện tiếp theo. Hoặc là bạn tìm ra sự thật và trả thù, hoặc bạn trở thành nữ anh hùng và thống trị chính mình. Phim không có gì mới mẻ và kịch bản rất rập khuôn. Và lúc nào cũng là những gương mặt quen thuộc. Có ai không cảm thấy mệt mỏi về mặt thẩm mỹ? Hơn nữa, ngay cả trang phục, trang điểm và đạo cụ đều giống hệt nhau. Nếu tôi không nói thì bạn có thể nhận ra đây là 2 bộ phim truyền hình khác nhau không? Ngoài ra, còn có khoảng cách 2 năm giữa 2 bộ phim này. Bộ trang phục này và phong cách có phải quá giống nhau không?
Ngay khi bình luận của phương tiện truyền thông trung ương được đăng tải, phần bình luận lập tức bùng nổ. Đông đảo người hâm mộ đổ xô vào phần bình luận để lại lời nhắn, cho rằng phát biểu này không khách quan. Nhưng em đánh giá thực tế của khán giả. Vở kịch mới ra mắt trên đường phố. Bộ phim Thần tượng cổ trang có sự tham gia của Lưu Thi Thi và Dương Mịch đã kết thúc phát sóng nhưng vẫn nhận được nhiều lời chỉ trích từ cư dân mạng. Bộ phim mới của Đường Yên vừa phát sóng đã bị mọi người chỉ trích. Suy cho cùng, ý kiến của người hâm mộ thường chỉ mang tính một chiều. Và phản hồi thực sự vẫn phụ thuộc vào đánh giá của những người qua đường. Ví dụ, bộ phim mới Ethepan của Lưu Thi Thi đã bị khán giả chỉ trích ngay khi phát sóng. Vẫn là thói quen quen thuộc. Cổ cứng đờ, mắt vô hồn, và giờ lại thêm vấn đề diễn xuất không tự nhiên. Nhiều người phàn nàn, từ khi nào Lưu Thi Thi lại trở nên béo ú như vậy? Ngay khi Dương Mịch xuất hiện trong bộ phim truyền hình về Hồ Linh Bà Mối, cô đã được mọi người đặt cho biệt danh là Hồ Linh Bà Mối. Mặt khác, ngay cả trạng thái của cô cũng có vẻ cực kỳ không tự nhiên. Dương Mịch đã 38 tuổi nhưng cô vẫn vào vai một cô gái tuổi teen. Chẳng trách cô ấy bị mọi người chỉ trích và chế giễu ngay khi vừa xuất hiện. Về phần Đường Yên, ban đầu mọi người đều nghĩ rằng cô có thể dựa vào Phương Hoa để cứu vãn danh tiếng. Nhưng ai có thể ngờ rằng danh tiếng của cô sẽ sụp đổ ngay khi bộ phim mới được phát sóng. Điều quan trọng nhất là tình trạng của Đường Yến. Mặc dù Đường Yên chăm sóc bản thân rất tốt nhưng dù sao cô cũng đã 41 tuổi rồi. Trong ảnh, nếp nhăn nhỏ ở khóe mắt và đôi má phúng phính của cô có thể nhìn thấy rõ. Trong phim gốc, bộ lọc làm miệng da được sử dụng quá mức, biến Đường Yên thành một người giả tạo. Không thể nhìn thấy được kết cấu làn da của cô ấy chút nào. Thoạt nhìn tất trắng mờ. Ngoài ra, cốt truyện cũng không có gì mới mẻ. Vẫn là câu chuyện tình yêu theo kiểu cũ những vị thần bất tử yêu nhau và cùng nhau cứu thế giới. Vì vậy, danh tiếng không mấy tốt đẹp của bộ phim mới này sau khi ra mắt thực chất nằm trong dự đoán của mọi người. Triệu Lệ Dĩnh lại thắng cược. Tất cả họ đều trở nên nổi tiếng qua phim Thần tượng cổ trang và đều sinh năm 1985. Ngày nay, Dương Mịch, Đường Yên và Lưu Thi Thi bị chỉ trích vì danh tiếng, khả năng diễn xuất và địa vị của họ. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh khá thông minh và có cách tiếp cận khác để đảo ngược danh tiếng. Triệu Lệ Dĩnh cũng bắt đầu sự nghiệp và trở nên nổi tiếng qua phim Thần tượng cổ trang. Cô được công chúng biết đến qua vai diễn Thanh Nhi trong Thần Điêu Đại Hiệp. Sau đó cô trở nên nổi tiếng với vai Trinh. Trong những năm kể từ khi ra mắt, cô đã đóng hơn 10 bộ phim cổ trang. Tuy nhiên, khi lớn tuổi hơn, Triệu Lệ Dĩnh không dừng lại ở thể loại phim cổ trang như các diễn viên khác trong 85 bông hoa mà thử sức mình trong việc chuyển thể và đóng các thể loại phim truyền hình, điện ảnh khác. Ví dụ, trong Ngày Gió Mùa Hạ, bộ phim đầu tiên đạt được sự biến đổi, Triệu Lệ Dĩnh không chỉ thoát khỏi vùng an toàn của phim thần tượng cổ trang mà còn dám bộc lộ con người thật. Nếu không sử dụng sản phẩm làm miệng da và bộ lọc, mụn trên mặt và kết cấu da sẽ lộ rõ. Một ví dụ khác là trong quá trình quay điều 20 sau đó, để có thể đóng tốt vai người mẹ khiếm thính. Triệu Lệ Dĩnh đã sống cùng những người khiếm thính một thời gian, tiến hành quan sát cẩn thận và cuối cùng đã giới thiệu vai diễn này đến với khán giả. Về khả năng diễn xuất theo phong cách thần tượng cổ trang, Lục Công Chúa của CCTV cho rằng họ quá vội vàng theo đuổi kết quả và nên xây dựng nhân vật họ đóng gần với thực tế hơn và có sức sống hơn. Về sự thay đổi của Triệu Lệ Dĩnh, một bài báo Trung ương chỉ ra rằng Triệu Lệ Dĩnh đã nói, thay vì để bản thân bị mắc kẹt ở đây, tốt hơn là hãy dũng cảm bước về phía trước. Ngay cả CCTV cũng thừa nhận sự lột xác của Triệu Lệ Dĩnh, nói rằng cô làm mọi thứ trở nên khó khăn hơn đối với bản thân và thử thách bản thân đảm nhận những vai diễn và chủ đề sâu sắc hơn. Khoảng cách như vậy là có thể tưởng tượng được. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh không phụ sự kỳ vọng của mọi người, cô cũng không phụ lòng nỗ lực của chính mình.
Cô không chỉ giành giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất lần thứ 2 mà còn giành giải Phi Thiên cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Cô đã giành được nhiều giải thưởng liên tiếp. Ngày của Triệu Lệ Dĩnh sắp được ra mắt. Chỉ cần xem trailer là bạn có thể hiểu rằng cô ấy sẽ mang đến một điều bất ngờ khác cho mọi người. Có lẽ, đây chính là điều mà các phương tiện truyền thông trung ương mong muốn thấy, từ bỏ dòng phim thần tượng cổ trang vô tận, diễn viên phải siêng năng và có động lực, kịch bản phải có yếu tố đổi mới. Sản xuất phải thoát khỏi tình trạng sản xuất ẩu và được trau chuốt kỹ lưỡng. Khán giả có thể cảm nhận được một tác phẩm có được làm một cách cẩn thận hay không. Tôi chỉ hy vọng tất cả các nhà sản xuất và diễn viên có thể tiếp tục nỗ lực để mang đến nhiều tác phẩm xuất sắc hơn cho mọi người, thay vì che miệng, viện cớ, che đậy vấn đề và tự lừa dối mình trong vùng an toàn.